Bây giờ đã có tô vít này để bạn ốc vít rồi các bác ạ. Thế vậy thì đấy cái gì để bạn bu lông? Thì đây chính là cái cờ lê tiếp khẩu chữ Y nha, bạn bu lông của nhà Amana nha các bác. Đấy, cũng làm bằng thép này, mạ chrome nha các bác, cực kỳ chắc chắn luôn. Và nó vừa với lại những cái bu lông là từ 8 này, 9 và 10 mini nha. Đấy, thiết kế hình chữ Y nhá, cầm nắm cực kỳ chắc chắn các bác ạ. Đấy, ở giữa này nhá, bọc nhựa nha. Quá là ok luôn các bác nhá. Nhìn nó bé bé vậy thôi nhưng mà cực kỳ gọi là ok các bác ạ. Đấy, cân bằng lực cực kỳ tốt nha, em để như này. Quá là ok luôn. Giá nhá cũng chỉ hơn 15k một tí thôi các bác ạ. Và đi ship toàn quốc và các bác nhớ đặt hàng nha.